con. Con này em gọi hôm nay một cách đẹp. Có phải chị Mỹ không nhở? Vâng em đây ạ. Có chuyện gì không hả chị? Chị ơi, có cái anh CEO gì ấy, anh bảo em ship đồ sang cho chị nhưng mà đồ khó đi quá, em được đang nghiên cứu không biết sang kiểu gì ấy. Anh ấy lại mua đồ gì nhỉ? Gà với vịt chị ạ. Thì anh ấy nói nhiều đồ thế chị. Sách không nặng à chị? Anh ấy mua những cái gì cho em ấy nhỉ? Ôi có gà có vịt chị ơi, gà lì chị, gà con với cả. Đây là vịt ạ. Đây vịt con đấy chị ạ. 10 con à chị? Bằng này 10 con. Đẹp lắm. Ở đây đấy, bằng này 50 con nhá. Bằng này 50 con. Đấy, Anh ấy gửi tiền chị chứ chị nhỉ? gửi rồi. Gửi cho em rồi. Còn đây là đồ thức ăn này, chấu, đựng nước. Chị khắc mang về được không? Nhà em cũng gần đây thôi. Bây giờ chị giúp em lấy về đến nhà Rồi, rồi. thích được, hai chị em hộ nhau. Cái cầu có đi đưa em. Bây giờ bán. À, lôi được khoan. Chị đi giúp em thả với được không? Chùa ở đâu hả chị? Ở góc kia. Ở kia à? Thì mình đi thả luôn đi.
cho vào cái ô bên trong, còn bây giờ để ô bên ngoài. Cái này là chấu hả? Đây là trong này chấu, nó cả thức ăn. Chị đếm cũng được mà không đếm được chị ạ. Này 50 con nhá. Thì chị đếm giúp em đi. Rồi. 5 này. Đây. 15. Đẹp lắm. Đẹp lắm. 30, 25, 26, 40, 41, 42, 45, 46, 48. Vịt này 10 con. Vịt mấy con vịt này đẹp. Đẹp lắm. Khỏe khoắn. Đây, 8. Xong rồi em cảm ơn chị nhé. Đây là bầu đựng nước nhé. Còn trong này là cám này. Tất cả thuốc uống nhé. Đây là thuốc để uống nhé. Khai như nào hả chị? Pha này mỗi gói này hơn một lít nước, tầm khoảng 2 lít nước. Thế là Trong cái này uống. một gói này là cho một cái bình này. Đúng rồi. Để cho nó uống. Xong rồi đây là thức ăn nhé. Đây thức ăn, trong này thức ăn nhé. Bây giờ cho ăn luôn được không hả chị? Cho ăn được luôn rồi. Cái này là cho ăn luôn được. Đúng rồi. Em cảm ơn chị nhé. Thế thôi em về luôn đi nhé. Rồi, em cảm ơn chị nhiều ạ. Đi về nhé. Chị vịt uống thôi.
Đây, em gửi tiền chị nhé. Xin ạ. Vâng. Hôm nào anh lấy lại bảo em. Vâng. Những đầu quấy đầu hay chơi đâu ở nhà đấy đo thì làm mất nhiều chỗ làm cái cửa rất là khóa cửa dần dần kết nó cửa trong khoang Anh vào lâu chưa? vào được lúc anh vào nhà đấy chả thấy ai trong nhà đấy anh bảo đâu thế sắp thì làm cái giường cho em. Vâng. Em bảo em ra chợ. Em ra chợ để em cất đồ em hộ anh. Anh làm luôn á. Anh chờ em một lúc, em đi thắp cái bóng ứng cho con gà đó. Em cứ ra thắp đi để anh làm lính được.
mát rồi. Anh nghỉ một lúc ăn quả uống nước. Em mệt em để anh đo nước này. Khiêng vào trong ấy. Thế hả? Nhưng Khác làm cho em đi nấu nốt ăn. anh cắt nốt. Bây giờ mình mới nói rồi. Anh ơi, ăn cơm đi ạ. Đó là thịt em rồi. Rau này hôm nay em vừa cắt đẹp. Lâu lắm em không được ăn à? Đó. Mày ăn đi. Lâu lắm em không được ăn à? Đó. Còn thiếu một miếng ván này mà. Tức là một cái nào anh ra một trường anh lấy thêm về cho em để hoàn thiện nốt này. Vâng. Em có một tạm trong này được không? Căn bản là cái giường trước đây là nó bé. Ừ. Cái này anh làm rộng hơn cho em. Không phải rồi. Anh muốn làm rộng cho em để căn màn dưới. Được không?